sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan Kejang BDS2-10. Đây là xung quanh hộp máy rất là đẹp và có in hình máy khoan ở trên nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đi xem coi bên trong hộp có gì nha. Bên trong hộp sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng. Và thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là máy khoan Kejang BDS2-10. Máy khoan này có đầu khoan là 10 ly và có một tem cảnh báo, một chỗ để dắt trên lưng khi chúng ta làm việc nhiều. Bên hông thì sẽ có logo của Kejang và một tem thông số. Dòng điện là 220V tới 230V. Công suất là 350W. Tốc độ là 1700 vòng trên phút. Ở dưới máy thì chúng ta sẽ thấy là có một công tắc. Và trên công tắc sẽ có một cái nút xoay tốc độ. Và trên công tắc chúng ta sẽ có thấy cần gạt đảo chiều. Ở cuối máy thì chúng ta sẽ thấy một khóa đầu khoan đi kèm theo máy. Tôi vừa giới thiệu cho các bạn xong về dòng máy khoan Kejang DBS2-10. Cảm ơn các bạn đã coi video của tôi và hẹn gặp lại.